Chào cô bác anh chị em và các bạn. Hôm nay Bình Khuyên lại tiếp tục chia sẻ thêm một món cơm tấm sườn nướng. Cơm tấm sườn nướng mè thơm ngon. Cô bác anh chị em và các bạn mình quan tâm cách nướng sườn nè. Thì bây giờ cùng ướp thịt, cùng nướng và cùng làm ra một dĩa cơm tấm sườn nướng với lại trứng ốp la thơm ngon. Thịt mình sẽ chọn mua cái sườn gọi là nạc cổ. Có nạc nó có mỡ xen kẽ bên trong, như vậy thì cái thịt khi nướng lên nó không có bị cứng, không bị sát và nó mềm ngon. Đây là 875g. Sẽ đi rửa sạch sẽ, sau đó mình lấy khăn giấy lau thấm cho khô. Lấy cái ni lông poly hoặc là cái bao ni lông cũng được. Mình cho thịt ra rồi đậy lại, rồi mình lấy cái chày, cái mặt bóng đây nè, mình đập cho nó dẹp ra. Cái thịt này là người ta đã cắt khoảng dày là 1cm. Nếu như mình tự mua thịt tự cắt thì anh chị em và các bạn cắt dày giống như vậy nè, nó khoảng nửa đốt ngón tay. Và mình phải nhớ đập ra để khi nướng nó không có bị rút lại, cũng như là dễ thấm gia vị và nhanh chín nữa. Nước mắm ngon 1 muỗng canh 15ml. Nước tương 1,5 muỗng canh. Có dầu hào mình có thể cho nửa muỗng canh, thế cho nửa muỗng canh nước tương này nha. Mình nên nướng với lại đường cắt vàng thì nó ngon hơn. 1,5 muỗng canh. 1/4 muỗng cà phê bột ngọt nếu như nhà có ăn. 1/2 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, hoặc là tùy theo anh chị em và các bạn thích ăn nhiều thì cho thêm nhiều chút nữa. 1 muỗng cà phê bột tỏi. Dầu hành tỏi phi 1 muỗng canh. Rồi tiêu. Sau đó mình trộn đều lên, rồi ướp vào thịt. Ướp ít nhất là 1 tiếng thì khi nướng thịt nó không có bị mất chất ngọt bên trong và thơm ngon mềm. Anh chị em và các bạn thích ướp thêm sữa cũng được, mình cho 2 muỗng canh. Sữa tươi không đường. Còn nếu sữa có đường thì mình bớt lại cái lượng đường lúc nãy nha. Sau khi đều rồi thì mình để ở đây trong vòng 20 phút hoặc là 1 tiếng. Nếu mà để bên ngoài thì nó hư, mình thử mình nên đậy lại cho tủ lạnh. Thịt này mình đã ướp trong tủ lạnh, mình để 8 tiếng luôn. Trước khi nướng anh chị em và các bạn lấy ra đây để cho thịt bớt lạnh. Trong lúc đó thì mình đi chuẩn bị cái nước quét. Đây là 1 muỗng canh mè rang. Mình có dầu hành tỏi phi, 1 muỗng canh, nửa muỗng cà phê nước tương, 1 muỗng cà phê dầu hào, tiêu xay, đường hoặc là mật ong. Cái này mình phải làm chảy ra. Sau đó cho vào chung, trộn đều lên. Cái này chút nữa mình nướng thịt thì quét lên trên. Để ăn kèm mình có củ cải trắng, cà rốt, chút mình làm đồ chua, dưa leo, cà chua, ngò rí với lại hành lá và trứng. Rồi mình sẽ bào củ cải trắng trộn vô với 800g cái này. 4 muỗng cà phê muối, 2 nè, 3, 4 đường luôn. Là 6. Sóc lên xong cái mình để nó ra cái nước. Dưa leo cắt dày dày. Tùy theo anh chị em và các bạn thích làm sao cũng được. Và người ta cho rằng là khi ăn
dưa leo chung với cà chua nó sẽ làm giảm đi cái hàm lượng vitamin. Do đó anh chị em và các bạn có thể chọn ăn cà chua hoặc là dưa leo, hoặc là hành lá không thôi cũng được, nhưng mà mình cho ngò với nó thơm lắm. Cắt cho thiệt là nhuyễn thôi luôn. Hai muỗng canh dầu hành tỏi phi hoặc là dầu ăn cũng được, một chút xíu muối, sau đó trộn lại rồi cho vô lò vi sóng, hoặc là mình nấu sôi dầu lúc nãy mình chế vào đây. Để làm nước mắm mình có một tép tỏi. Ớt thì tùy thích, ớt này không có cay, thành thử mình lấy luôn một trái. Chanh hoặc là giấm, nhưng mà do ở nhà mình ăn thì mình làm chanh cho nó tốt. Mình có nước mắm, đường, với lại nước lạnh, tức là nước uống được nhưng mà nguội, không được lấy nước nóng. Khi mình lấy nước nóng là tỏi ớt nó sẽ bị chìm. Lấy cối giã hoặc là xay bằng máy cũng được. Chanh gọt cái vỏ, sau đó mình lấy cái muối. Cái nước mắm như vậy mình làm nó thơm lắm. Đường 3 muỗng canh. Chị em và các bạn múc vung lên xíu. Một 100ml nước, tức là khoảng nửa chén. Đó mình quậy cho tan. – 60ml nước mắm. Đây là nước mắm ngon. Rồi mình có nước mắm chua chua, mặn mặn, ngọt ngọt. Nếu như mình muốn làm giống như ngoài tiệm thì anh chị em và các bạn sẽ cho nhiều đường, nhiều nước mắm. Nhưng mà mình không có thích ăn nhiều đường. Trước tiên mình phải làm nóng. Có chức năng nướng thì anh chị em và các bạn chọn, không thì mình cứ chọn 200 độ C, tức là 392 độ F. Mình làm nóng lò 10 phút. Mình cho vô giữa lò luôn. Mình để 13 phút. Quay lại cái thau củ cải này. Bây giờ mình sẽ lấy cái khăn sạch, mình vắt vô, không có rửa mà mình chỉ vắt thôi. Bỏ hết nước. Sau đó thì một bên cho chanh, một bên cho giấm. Mình cho giấm bên đây nè. Một muỗng canh 15ml. Mình cho khoảng 20ml giấm. Vô một muỗng cà phê vung đường. Trộn thiệt là kỹ lên luôn. Mình lấy 2 miếng chanh là được khoảng 1 muỗng canh hay là 1 tablespoon 15ml. Rồi trộn đều giống như là giấm lúc nãy luôn. Mình cũng cho 1 muỗng cà phê vung đường. Cũng nhớ trộn thiệt kỹ. Cái này 1 phút trong lò vi sóng. Đủ 13 phút. Anh chị em và các bạn quét cái nước sốt lên. Rắc mè. Mình cho vào lò và nướng khoảng 2 phút. Lúc này mình để cao lên. Cũng vẫn 200 độ C, 392 độ F. Rồi mình lấy ra nè. Chị em và các bạn lật lại. Quét cái mặt bên đây luôn. Rồi cũng rắc mè. Rồi cũng nướng 2 phút. Và cũng để ngăn trên cùng. Rồi đủ thời gian. Ngon chưa? Xèo xèo. Thịt nướng ăn nóng hổi mới ngon. Cho mỡ hành.
thơm lừng. Màu sắc hấp dẫn chưa? Thơm lừng luôn. Mình ăn thêm trứng ốp la hoặc là chả trứng. Mình chờ cho chảo nóng, sau đó cho từng trứng vào. Vẫn để lửa lớn, đậy nắp lại. Khoảng 1 phút thì mình tắt lửa luôn. Cơm nóng hổi, mình cho mỡ hành, đồ chua, dưa leo, 1 miếng sườn, 1 cái trứng ốp la, tiêu. Mình sẽ làm những dĩa cơm như vậy, xong rồi cho nước mắm. Thịt bên trong mềm, không bị khô. Khi ăn thì mình chan nước mắm nè. Ngon kia chưa? Cô bác anh chị em và các bạn làm món này xong nhớ kể Bình Khuyên nghe bằng cách bình luận bên dưới. Và như vậy là Bình Khuyên vừa chia sẻ xong đến cô bác anh chị em và các bạn cách ướp sườn, cách nướng sườn. Và chúc nhà có những dĩa cơm tấm thiệt ngon luôn. Bình Khuyên rất vui để nhận những ý kiến đóng góp từ cô bác anh chị em và các bạn. Và bây giờ thì mình ăn liền cho nóng. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.